Vâng, xin chào 500 anh em. Hôm nay mình thử bung chiếc thuyền Thả Mồi Câu này. Chiếc thuyền này mình mua cũng được khá lâu rồi, cách đây 2-3 năm rồi. Xem bên trong nguyên lý hoạt động của nó như nào. Nó gồm hai phễu để mồi câu. Hôm nay tiện bung ra để xem bên trong có cái gì và nâng cấp nó lên. Đây là bảng điều khiển 2.4 kìa. Rất đơn giản. Chiếc thuyền này có thể rúng xuống nước thoải mái. Vâng, giờ đến lúc chúng ta cùng bung ra. Đây là bảng điều khiển thì tất cả mọi người là quá quen thuộc nên mình không cần bung nữa. Chiếc thuyền này sử dụng 2 động cơ. Rất bé. Chúng ta cùng bung. Chiếc thuyền này mình mua cái đây 2-3 năm rồi, giá trị nó là hơn 2 triệu một tỷ. Bên ta có một cái anten, trong này để pin. Pin 18650 7,4V, pin 2S, 5200A, mini ampere chứ không phải ampere. Nào, chúng ta cùng bung nào. Rất nhiều ốc. Ở phần này có một cái lò xo và một cái bàn nể như cánh cửa. Đây có một nút chốt.
em có thể thấy là nguyên lý hoạt động của nó rất đơn giản, bao gồm một servo để kéo hai dây xích, một servo kéo hai dây xích, gắn keo rất chắc chắn, có hệ thống gioăng cao su, hoàn toàn gioăng cao su chạy quanh đây. Hệ thống dây xích này kéo các chốt khóa đây, kéo chốt khóa vào là làm bật cái thùng lên. Cái lò xo này cũng khá nặng, khá mạnh, nửa cân lên đây nó vẫn có thể ật được, khá nặng. Chốt bên trong này là hai motor này, rất nhỏ, rất bé. Trong thời gian tới video tới mình sẽ nâng cấp lên cái motor khỏe hơn. Đây cũng có một cục pin này, một rắc cắm, cục pin này cục pin dự phòng hãng. Hai cục pin này tao để chạy cục pin lạnh được, mà chạy cục pin lạnh này, cục pin này sạc gọi dự phòng bên ngoài. Khi cục pin này hết điện, tao đổi rắc, hai rắc cắm liền vào nhau là chạy cục pin này, còn rút rắc này ra và cắm vào cục pin này, chúng ta chạy cục pin này. Rất đơn giản. Mình cắm vào cho các bạn, cắm vào cho các bạn xem. Đây chúng ta sẽ chạy cục pin ở trong này, cắm hai rắc này vào. Khi ta ấn này, servo sẽ hoạt động. Rất đơn giản. Khi cục pin bên trong này chúng ta hết điện rồi, rút rắc này và cắm lại rắc này, cắm lại cục pin bên ngoài.
Bây giờ nó vẫn hoạt động bình thường. Rất đơn giản. Video tới mình sẽ nâng cấp chiếc thuyền này lên, có nhiều thứ hay ho hơn trên chiếc thuyền này. Mình sẽ thay đổi tất cả motor, pin, có thể là cả bằng máy điều khiển. Nếu bạn thấy hay, hãy cho mình một subscribe và một lượt chia sẻ. Các bạn có bình luận hay ý kiến gì có thể comment dưới phần bình luận để giúp cho video hữu ích hơn.